Minasan konnichiwa. Nhân ngữ Hoa Sen xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Nhung đã quay trở lại đây cùng với các bạn để chúng ta đi tới với một bài học mới. Vậy chúng ta sẽ cùng bắt đầu xem hôm nay chúng ta sẽ cùng học gì nào. À, chúng ta sẽ học động từ chi về mereke, có nghĩa là thể mệnh lệnh. Cách dùng của nó là dùng để sai khiến, ép buộc ai đó làm việc gì đó và mang một ý nghĩa ép buộc. Thể của nó là thể mệnh lệnh cơ mà, đúng không nào? Và thường thì sẽ nam giới sử dụng. Chúng ta sẽ thường sử dụng ở công trường, công xưởng hoặc là dùng để cổ vũ. Ví dụ như đang cổ vũ này, đang cổ vũ chạy đua. Gambare. À, chúng ta sẽ chính thức đi vào cách chia như sau. Nhóm 1, động từ đuôi y đi với mas sẽ đổi thành là động từ đi với lại đuôi e. Ví dụ như imas chúng ta sẽ thành là ie. Vậy kakimas chúng ta sẽ có gì? Kake. Nomimas chúng ta sẽ có là nome. Dịch là à, nói đi, viết đi, uống đi. Ra lệnh mà, đúng không các bạn? Nhóm 2 thì chúng ta sẽ có những động từ có đuôi là e và những động từ có đuôi y trong những động từ đặc biệt. Và chia là bỏ mas và thêm ro thôi, rất đơn giản. Ví dụ như chúng ta có tà bê mas sẽ thành là tà bê ro. Ăn đi. Nige mas chúng ta sẽ có là nigero, là hãy bỏ chạy đi, bỏ trốn đi. Kari mas chúng ta sẽ có là rariro, là mượn đi, ra lệnh cho người khác là mượn đi. Nào, nhóm 3, shimas và kimas. Shimas sẽ chia thành là shiro và kimas chúng ta sẽ chia thành là koi. Nào, chúng ta sẽ đi vào ví dụ. Ví dụ như, tên cướp, nộp tiền ra đây, nộp tiền ra đây. Kaneo dashimas sẽ thành là dase. Kaneo dase, nộp tiền ra đây, đưa tiền ra đây. Còn ở đây, sóng thần tới, bỏ chạy nhanh thôi. Hayaku nigemas chúng ta sẽ là hayaku nigero, bỏ chạy nhanh lên, hayaku nigero. Đi trên đường thì hãy chú ý vào. Chiwi shimas chúng ta sẽ chia thành là chiwi shiro. À, có phải là đơn giản đúng không này các bạn? Chúng ta sẽ nói ngắn gọn lại cái câu mệnh lệnh của chúng ta mà thôi. Cảm ơn các bạn đã tham gia buổi học ngày hôm nay cùng với Nhung. Các bạn hãy nhớ làm thêm bài tập ở bên dưới để chúng ta có thể luyện tập được nhiều hơn về cái thể này. Hey, minasan, sayonara, matai, maso.